chứng pháp bố thí ba la mật đa rốt giáo thanh tịnh và nói pháp bố thí ba la mật đa rốt giáo thanh tịnh chứng pháp tịnh giới an nhẫn tinh tấn tịnh lự bát nhã ba la mật đa rốt giáo thanh tịnh và nói pháp tịnh giới an nhẫn tinh tấn tịnh lự bát nhã ba la mật đa rốt giáo thanh tịnh chứng pháp không nội rốt giáo thanh tịnh và nói pháp không nội rốt giáo thanh tịnh chứng pháp không ngoại pháp không nội ngoại pháp không không pháp không lớn pháp không thắng nghĩa pháp không hữu vi pháp không vô vi pháp không rốt giáo pháp không không biên giới pháp không tản mạn pháp không không đổi khác pháp không bản tánh pháp không tự tướng pháp không cộng tướng pháp không tất cả pháp pháp không chẳng thể nắm bắt được pháp không không tánh pháp không tự tánh pháp không không tánh tự tánh rốt rốt giáo thanh tịnh và nói pháp không ngoại, pháp không nội ngoại, pháp không không, pháp không lớn, pháp không thắng nghĩa, pháp không hữu vi, pháp không vô vi, pháp không rốt giáo, pháp không không biên giới, pháp không tàn mạn, pháp không không đổi khác, pháp không bản tánh, pháp không tự tướng, pháp không cộng tướng, pháp không tất cả pháp, pháp không chẳng thể nắm bắt được, pháp không không tánh, pháp không tự tánh, pháp không không tánh tự tánh rốt giáo thanh tịnh chứng pháp chân như rốt giáo thanh tịnh và nói pháp chân như rốt giáo thanh tịnh chứng pháp giới Pháp tánh, tánh chẳng hư vọng, tánh chẳng đổi khác, tánh bình đẳng, tánh ly xanh, định pháp, trụ pháp, thật tế, cảnh giới hư không, cảnh giới bất tư nghỉ, rốt giáo, thanh tịnh. Và nói pháp giới, pháp tánh, tánh chẳng hư vọng, tánh chẳng đổi khác, tánh bình đẳng, tánh ly xanh, định pháp, trụ pháp, thật tế, cảnh giới hư không, cảnh giới bất tư nghỉ, rốt giáo, thanh tịnh chứng pháp thánh đế khổ rốt giáo thanh tịnh và nói pháp thánh đế khổ rốt giáo thanh tịnh chứng pháp thánh đế tập diệt đạo rốt giáo thanh tịnh và nói pháp thánh đế tập diệt đạo rốt giáo thanh tịnh chứng pháp bốn tịnh lự rốt giáo thanh tịnh và nói pháp bốn tịnh lự rốt giáo thanh tịnh chứng pháp bốn vô lượng bốn định vô sắc rốt giáo thanh tịnh và nói pháp bốn vô lượng bốn định vô sắc rốt giáo thanh tịnh chứng pháp tám giải thoát rốt giáo thanh tịnh và nói pháp tám giải thoát rốt giáo thanh tịnh, chứng pháp tám thắng xứ chín định thứ đại 10 biến xứ rốt giáo thanh tịnh và nói pháp tám thắng xứ chín định thứ đại 10 biến xứ rốt giáo thanh tịnh, chứng pháp bốn niệm trụ rốt giáo thanh tịnh và nói pháp bốn niệm trụ rốt giáo thanh tịnh, chứng pháp bốn tránh đoạn bốn thần túc năm căn năm lực bảy chi đẳng giác tám chi thánh đạo rốt giáo thanh tịnh và nói pháp bốn chánh đoạn bốn thần túc năm căn năm lực bảy chi đẳng giác tám chi thánh đạo rốt giáo thanh tịnh chứng pháp môn giải thoát không rốt giáo thanh tịnh và nói pháp môn giải thoát không rốt giáo thanh tịnh chứng pháp môn giải thoát vô tướng vô nguyện rốt giáo thanh tịnh và nói pháp môn giải thoát vô tướng vô nguyện rốt giáo thanh tịnh chứng pháp mười địa bồ tát rốt giáo thanh tịnh và nói pháp mười địa bồ tát rốt giáo thanh tịnh chứng pháp năm loại mắt rốt giáo thanh tịnh và nói pháp năm loại mắt rốt giáo thanh tịnh chứng pháp sáu phép thần thông rốt giáo thanh tịnh và nói pháp sáu phép thần thông rốt giáo thanh tịnh chứng pháp mười lực phật rốt giáo thanh tịnh và nói pháp mười lực phật rốt giáo thanh tịnh Chứng pháp bốn điều không sợ, bốn sự hiểu biết thông suốt, đại từ đại bi, đại hỷ đại xả, 18 pháp Phật bất cộng rốt giáo thanh tịnh và nói pháp bốn điều không sợ, bốn sự hiểu biết thông suốt, đại từ đại bi, đại hỷ đại xả, 18 pháp Phật bất cộng rốt giáo thanh tịnh. Chứng pháp không quên mất rốt giáo thanh tịnh và nói pháp không quên mất rốt giáo thanh tịnh. Chứng pháp tánh luôn luôn xả rốt giáo thanh tịnh và nói pháp tánh luôn luôn xả rốt giáo thanh tịnh, chứng pháp trí nhất thiết rốt giáo thanh tịnh và nói pháp trí nhất thiết rốt giáo thanh tịnh. Chứng pháp trí đạo tướng trí nhất thiết tướng rốt giáo thanh tịnh và nói pháp trí đạo tướng trí nhất thiết tướng rốt giáo thanh tịnh, chứng tất cả pháp môn Đà La Ni rốt giáo thanh tịnh và nói tất cả pháp môn Đà La Ni rốt giáo thanh tịnh chứng tất cả pháp môn tam ma địa rốt giáo thanh tịnh và nói tất cả pháp môn tam ma địa rốt giáo thanh tịnh chứng pháp quả dự lưu rốt giáo thanh tịnh và nói pháp quả dự lưu rốt giáo thanh tịnh chứng pháp quả nhất lai bất hoàn a la hán rốt giáo thanh tịnh và nói pháp quả nhất lai bất hoàn a la hán rốt giáo thanh tịnh chứng pháp quả vị độc giác rốt giáo thanh tịnh và nói pháp quả vị độc giác rốt giáo thanh tịnh chứng pháp tất cả hạnh đại bồ tát rốt giáo thanh tịnh và nói pháp tất cả hạnh đại bồ tát rút giáo thanh tịnh chứng pháp quả vị giác ngộ cao tột của chư phật rốt giáo thanh tịnh và nói pháp quả vị giác ngộ cao tột của chư phật rốt giáo thanh tịnh